Phần 1 đã có 8 cái tên lớn. Phần 2 này tôi bỏ hoàn toàn các cặp đó sang một bên, mở lại đống tab chưa kịp đóng và tìm 8 cặp đang tăng tốc rõ nhất trong năm 2026. Đây không phải bảng xếp hạng IUI nhiều hơn, càng không phải giấy chứng nhận do bộ đẩy thuyền cấp. Tôi nhìn vào 4 thứ: dự án đang có, độ bàn tán, hoạt động với fan và khả năng khiến khán giả nhớ cả hai tên, me chèo dùng để đánh nhau xuống và việc luôn nào. Số 8, Bam. Và Bam bước vào đường đua với một lựa chọn khá khôn. Thay vì kể lại chuyện hai người nhìn nhau 3 tập, hiểu lòng 4 tập rồi tập cuối mới chịu nắm tay, Full đưa họ thẳng tới đời sống hôn nhân. Phim lên sóng Channel 3 từ ngày 24 tháng 4 năm 2026, xoay quanh Aiun và Pha Phân, một cặp đôi đi từ tình yêu thời đại học đến chuyện xây dựng gia đình, mong muốn có con và trách nhiệm mà tình yêu đôi lứa chưa chắc giải quyết được. Đám cưới trong phim tình cảm thường là điểm kết. Full lại nói, xong lễ rồi hả? Tốt, giờ tới tiền điện, kỳ vọng gia đình và các cuộc nói chuyện rất khó. Tôi thích hướng này vì Bam không bị buộc phải bán cảm giác mới yêu bằng mọi giá. Họ phải tạo ra cảm giác hai người đã sống cạnh nhau đủ lâu để biết đối phương thở dài kiểu nào thì sắp có chuyện. Mang năng lượng chín chắn, ánh mắt giữ cảnh tốt, Bam mềm và sáng hơn, nhưng không bị biến thành một người chỉ đứng đó để nhìn dễ thương. Hai người khác nhịp mà không lệch nhịp, một người như đứng đường dọc, một người như đường ngang. Đặt đúng chỗ thì thành khung nhà, đặt sai chỗ thì thành bản Excel cảm xúc. Nhìn thôi đã muốn xin nghỉ phép rồi. Channel 3 còn tiếp tục đẩy hậu trường, photobook, fan site và sự kiện tập cuối, nghĩa là khán giả không chỉ xem nhân vật, họ bắt đầu muốn xem cặp chính Bam. Luận câu chuyện trưởng thành, hình ảnh ấm và diễn đời sống chung khá thuyết phục. Điểm trừ là ai vào xem để tìm cẩu lưu nhẹ nhàng có thể bị đưa thẳng vào buổi họp gia đình lúc 8 giờ sáng ngày thứ hai. Số 7, Bleachy là Maple và Chanchi, hai gương mặt được chú ý mạnh sau Clay Bell. Điểm hút của họ không nằm ở kiểu vừa xuất hiện đã phá luôn đồng hồ đo nhịp tim, nó đến từ cảm giác mong manh, hơi nguy hiểm và rất khiến khán giả muốn bảo vệ nhân vật. Dù đôi khi chính nhân vật là người gây chuyện trước, Clay Bell đặt họ trong môi trường nhà tù, nơi lòng tin, quyền lực và sự sống còn đè lên mọi quyết định. Bối cảnh nặng như vậy mà cặp diễn không đủ chắc là chemistry sẽ bay màu nhanh hơn lương ngày 10. Maple diễn cảnh khá tĩnh, không cần liên tục nhấn nhá. Chi linh hoạt hơn, lúc mềm lúc bật lại rất nhanh. Một người tạo áp lực, người kia tạo phản ứng, thế là cảnh có điện. Điện chưa chắc làm cháy cầu dao nhưng đủ khiến tem đẩy thuyền tự động ngồi sát màn hình. Tôi là ví dụ sống, dù tư thế này không tốt cho cuộc sống. Sang năm 2026, BG vẫn gạch fan quốc tế và xuất hiện trong nhiều cuộc bình chọn Girl Love. Còn dự án diễn xuất chung tiếp theo chưa đủ thông tin để đóng dấu một Girl Love mới. Fandom có thể lập thuyết âm mưu, người làm nội dung thì đừng lập luôn lịch phát sóng. Họ cần một kịch bản thứ hai đủ khác Label để chứng minh sức hút đến từ diễn xuất chung. Kết luận, màu cặp riêng, ánh mắt có lực và fandom tăng khá bền. Nhược điểm là thuyền đang chạy tốt, nhưng lịch dự án mới giống như tin nhắn đang nhập rồi đứng im 5 phút. Số 6, Ginchae gồm Ginny và China, hai người bùng lên nhờ Poisonous Love, một cái tên nghe đã biết tình yêu này không bán kèm thuốc giải. Ginny vào vai bác sĩ Cream, còn China vào vai Bat, người kéo cuộc đời vốn có vẻ ngay ngắn của Cream vào một cớ cảm xúc không còn ngay ngắn chút nào. Ginny có sự điềm tĩnh phù hợp với kiểu nhân vật luôn cố kiểm soát bản thân. China mang năng lượng trực diện, ánh mắt dễ truyền từ tổn thương sang thách thức, một người cố giữ, một người cứ kéo. Về cơ bản đây là trò kéo co mà sợi dây chính là sức khỏe tinh thần của người xem. Poisonous Love đưa cặp ra ngoài khán giả nội địa. Họ làm truyền thông tại Manila, có tập đặc biệt vào năm 2026 và nhắc tới khả năng tái hợp, nhưng tên phim cùng lịch phát sóng chưa được xác nhận đầy đủ, nên chưa cần tự thiết kế poster giùm công ty nha. Ginchae có lợi thế ở cảnh kịch tính, nhiều cặp nổi nhờ sự ngọt ngào ngoài đời, nhưng tới khi gặp cảnh ghen hoặc tổn thương thì năng lượng rất như wifi trong thang máy. Ginchae đứng trong drama khá vững, chỉ cần dự án sau bớt vòng vo và cho nhân vật giao tiếp như người trưởng thành, cặp này có thể bật rất nhanh. Mà phần tệ nhất là gì biết không? Fandom của một phim tên Poisonous Love lại cực kỳ chăm phát cẩu lương, đọc ở trong phim, còn ngoài đời fan tự nguyện uống. Tôi không phán xét, tôi cũng đang cầm ly. Kết luận, diễn cảnh căng tốt, hình ảnh cặp rõ và có tiềm năng đi xa ở dòng melodrama. Nhược điểm là dự án càng đọc, khán giả càng phải tự chuẩn bị bộ sơ cứu cảm xúc. Số 5, Enjoy Chun là một cặp khiến nhiều người vào xem vì tò mò, rồi ở lại vì hai diễn viên biết cách làm cho một mối quan hệ lệch nhịp trở nên có sức hút. Dana Love đưa họ tới gần khán giả không bằng câu chuyện tổn thương, khoảng cách và những quyết định tình cảm không sạch sẽ như quảng cáo nước Nhật. Enjoy có vẻ sắc, chủ động và mang năng lượng của người bước vào phòng đã biết mình muốn gì. Jun mềm hơn nhưng không hề yếu, phản ứng cảm xúc có độ nén khi nhân vật vỡ ra, cảnh mới đau. Hai người không cần dành nhau nói, chỉ cần đổi ánh mắt là vị trí quyền lực trong cảnh đã đổi theo. Đây là nguyên liệu fandom rất thích, một đoạn hội thoại 10 giây có thể bị quay chậm và phân tích như bằng chứng tại tòa. Enjoy nói bình thường. Jun quay sang nhìn, hỏi chị em lập tức kết luận có vấn đề, còn vấn đề gì thì chưa biết. Sau Deny Love, cặp tiếp tục được nhắc tới trong Love on Air. Việc có dự án tái hợp mạnh hơn một khoảnh khắc viral đơn lẻ, vì nó cho thấy đơn vị sản xuất tên khán giả còn muốn đi cùng họ. Enjoy Jun cũng xuất hiện thường xuyên được fandom kéo lên xu hướng nhờ hậu trường và hoạt động chung. Rủi ro là nếu dự án vẫn chỉ khai thác đau khổ, hiểu lầm và im lặng, cặp dễ bị đóng khung. Thành ra hai người gặp nhau để làm khán giả mất ngủ. Drama vẫn ngon, nhưng ăn cay liên tục thì fandom cũng cần sửa chứ. Kết luận, đối lập rõ, cảnh cảm xúc có lực và đã có bước tái hợp quan trọng. Điểm trừ là tên cặp là Enjoy, nhưng trải nghiệm xem phim đôi khi lại là Endure, tức là chịu đựng trong nước mắt. Số 4, View và Meme là một trong những cặp được đẩy lên rõ nhất từ Guru. Phim gom nhiều mối quan hệ vào trong cùng một mạng lưới tình cảm, nơi người cũ, người mới và bạn bè và bí mật va nhau liên tục. Xem một tập mà không tập trung á là bạn có thể quên ai đang giận ai, nhưng vẫn nhớ View Meme vừa nhìn nhau rất có chuyện.
View có visual lạnh và cách giữ gương mặt hợp với nhân vật khiến khán giả phải đoán. Meme sáng, mềm nhưng phản ứng nhanh khi đứng cạnh nhau. View tạo ra cảm giác khó chạm, còn meme tạo ra lý do khiến người xem muốn chạm thử. Công thức này dễ hút fandom nhưng cũng dễ thành một chiều nếu kịch bản này chỉ muốn lập cảnh người lạnh lùng bị người đáng yêu làm tan chảy. May là GMMTV đã công bố Back Love Feeling cho View Nim và đội hình năm 2026. Không gian tiệm bánh và rơm cơm cho họ có cơ hội đổi nhiệt độ. Guru là quan hệ chằng chịt. Back Love Feeling nghe tên đã có bơ, phô mai và nguy cơ tăng đường huyết. Dù ở đâu thì fandom vẫn là người bị quay chính trước. GMMTV biết làm nhạc, photobook, sự kiện nhưng đội hình quá nhiều thuyền mạnh. View Nim vẫn phải tạo màu riêng, không thể chỉ là cặp còn lại trong Guru. Mấu chốt phải nằm ở nhịp hài. View depend tốt, Miu phản ứng tự nhiên. Nếu Back Love Feeling tận dụng đúng, họ có thể đi từ cặp được chú ý nhờ dàn đông thành một cặp tự đứng bằng hai chân. Kết luận, visual rõ, công ty hậu thuẫn mạnh và có dự án riêng đúng lúc. Nhược điểm là bánh chưa ra lò mà fandom đã tranh nhau đặt tên cho từng vụn phô mai. Số 3. Cao Chen. Cao và Chen có một thứ mà nhiều cặp phải mất khá lâu mới xây dựng được, cảm giác trưởng thành ngay từ lần đầu đứng chung. Lớp design cho họ một kiến trúc sư từng yêu nhau, giờ gặp lại nhau trong ghế cạnh tranh nghề nghiệp, mang theo chuyện cũ, tự ái và vết thương chưa xử lý xong. Cao có độ chắc của một diễn viên đã quen giữ vai chính, biết lúc nào nên đẩy, lúc nào chỉ cần im. Chen mềm mại nhưng không bị lép, nhất là ở trong những cảnh nhân vật vừa muốn tiến vừa nhớ ra mình còn tự trọng. Hai người đặt cạnh nhau có cảm giác không phải là ở buổi đọc kịch bản tuần trước mà thật sự đã từng sống trong đời nhau rồi chia tay không đẹp. Diễn người yêu cũ mà khán giả tin được khó lắm nha. Nhìn nhau quá thân á thì hết căng, nhìn nhau quá lạnh lùng á thì fan không còn gì để đu. Cao Chen vẫn giữ vùng trên tình bạn dưới tình yêu. Nhưng năm 2026, họ mang lớp design tới fan meeting ở Manila và Đài Bắc. Fan sẵn sàng mua vé, nghĩa là thương hiệu Cao Chen đã tách khỏi tên nhân vật. Hình ảnh thời trang của cả hai cũng hợp với sự kiện và nhãn hàng. Đứng cạnh nhau là phòng truyền thông tự mở file báo giá. Điểm họ cần sau lớp design là một dự án mới đủ khác. Nếu lại tiếp tục làm người yêu cũ trong ngành sáng tạo, fandom sẽ vui, nhưng diễn viên sẽ dễ bị kẹt trong cùng một căn phòng, chỉ đội bản vẽ trên bàn. Kết luận, diễn xuất trưởng thành, sức hút quốc tế tốt và hình ảnh thương mại rõ. Nhược điểm là xem họ cãi nhau về thiết kế một lúc, fan lại muốn thuê luôn hai người làm thiết kế lễ đường. Số 2. Lena Miu. Lena Ronera và Miu Nassa là một trong những cặp đi lên nhanh nhất sau My Season. Phim cho họ một nền bạn bè lâu năm, kiểu quan hệ mà một người nói không sao là người kia biết chắc chắn có sao, nhưng cả hai vẫn giả vờ bình thường vì con người rất thích biến một câu nói thẳng thành 8 tập phim. Lena có gương mặt thời trang, đường nét sắc và năng lượng tự tin. Miu mềm, thanh và dễ gần hơn. Hai visual không giống nhau nên đứng chung không bị hòa. Lena kéo ánh nhìn trước, Miu giữ ánh nhìn lại. Fandom không cần hai người làm gì ghê gớm, chỉ cần một người quay sang chậm hơn bình thường nửa giây thôi là đội điều tra Hin bắt đầu ca đêm. My Season cho họ một câu chuyện chung. Hợp tác thời trang và fan meeting quốc tế trong năm 2026 giúp hình ảnh cặp bước ra ngoài phim. Rồi tháng 7, Channel 3 tung teaser của PLS Love đưa Lena Miu trở lại với sắc thái căng và trưởng thành hơn. Đây là một bài kiểm tra quan trọng. PLS Love phải chuyển người xem từ tôi nhớ Aileen và Jen sang tôi muốn xem Lena và Miu kể bất kỳ câu chuyện nào. Tên phim nghe như tin nhắn gửi lúc 2 giờ sáng sau khi đã gõ xóa 17 lần. Please Love. Fandom trả lời, được, nhưng lịch fan meeting đâu? Kết luận, visual bổ trợ tốt, thương hiệu cặp tăng nhanh và có dự án thứ hai đúng thời điểm. Nhược điểm là mỗi lần hai người dự sự kiện thời trang, khán giả vừa đẩy thuyền vừa tự hỏi mà đang mặc cái áo gì vậy. Số 1. Amy Bonnie. Amy Tyson và Bonnie đứng đầu phần 2 vì họ không chỉ có phim, họ đang xây dựng một hệ sinh thái khó hoàn chỉnh, diễn xuất, âm nhạc, sân khấu, fandom riêng và dự án tiếp nối. Đây không còn là hai diễn viên được ghép để thử phản ứng, đây là một thương hiệu đang được vận hành và có kế hoạch. Us là bước ngoặt, sức hút đến từ cảm giác thân mật, dịu và rất đời giữa hai nhân vật. Amy có kinh nghiệm hơn, kiểm soát nhịp tốt và mang cảm xúc rõ nhưng không bị phô. Bonnie mới hơn, lại có độ tự nhiên khiến những cảnh lúng túng hoặc tổn thương không bị diễn quá tay. Một người dẫn đường, một người khiến con đường đó đáng đi. Ngoài phim, GMMTV và Riser Music đưa họ duo âm nhạc. Love Session tháng 3 năm 2026 bán hết vé nhanh tới mức phải mua thêm suất. Hashtag 2 đêm diễn lên số 1 tại nhiều thị trường. Cho thấy fan sẵn sàng mua vé, xem livestream và theo cặp ngoài phim. Rồi Moon Shadow xuất hiện với không khí đậm và trưởng thành hơn. Trailer chính thức cuối tháng 7 kéo cặp trở lại tâm điểm. Dự án thứ hai khi nhịp phim đầu chưa nguội, giúp fandom không khỏi phải tự viết phim, tự scripting rồi tự tìm nhà tài trợ trong group kín. Amy nổi bật về kỹ năng biểu diễn và khả năng chủ động sân khấu. Bonnie có visual hút máy, giọng nói dễ nhận và sự tiến bộ khiến khán giả cảm thấy đang nhìn cô lớn lên trước mắt. Một người cho cặp độ chắc, một người cho cặp cảm giác mới. Ghép lại họ vừa có nền vừa có đà. Fandom của họ tên là Annie, nghe tên rất đơn giản nhưng rất tiện. Annie có thể là bất kỳ ai. Annie cũng có thể là bất kỳ khoản tiền nào mà fan sẵn sàng chi ra sau khi công ty tung photobook mới. Tôi nói bằng sự đồng cảm của một người ví mỏng nhưng lòng đu thuyền dày. Kết luận, diễn xuất có nền, âm nhạc mở rộng thương hiệu, sự kiện bán tốt và dự án tiếp theo đã vào guồng. Điểm trừ là fandom theo Annie Bonnie giờ không phải xem phim còn phải học lời bài hát và canh vé như nhân viên phòng điều phối. 8 cặp trong phần 2 không thay thế 8 cặp ở phần 1. Họ đại diện cho một làn sóng khác. Có cặp thắng nhờ câu chuyện hôn nhân, có cặp đi lên từ drama nặng, có cặp bật nhờ thời trang, fan meeting hoặc âm nhạc. Trường Girl lớp Thái năm 2026 đông tới mức một cặp không chỉ còn cạnh tranh bằng chemistry, họ phải có câu chuyện riêng, màu riêng và lý do để khán giả ở lại sau khi tập cuối kết thúc. Nhưng có một thứ con số không đo được, đó
đó là khoảnh khắc bạn đang xem bình thường, một người quay sang nhìn người kia, rồi tự nhiên bạn biết mình sắp mất thêm 3 tháng vào một fandom mới. Cặp nào trong Pam, Bleachy, Ginjay, Enjoy Chun, View Meme, Kao Chen, Lena Miu và Annie Bonny đang khiến bạn đứng tim nhất? Bình luận tên thuyền xuống dưới. Còn tôi đi đóng tab, lần trước tôi cũng nói vậy, nhưng hiện tại số tab đã tăng thêm 12. Đây không còn là nghiên cứu, đây là lời cầu cứu.